Vào tháng 3 năm 2021, Bộ trưởng Môi trường Thổ Nhĩ Kỳ Murat Kurum tuyên bố rằng nước này đã phê duyệt kế hoạch xây dựng một kênh đào nhân tạo chạy qua thành phố sầm uất nhất của đất nước là Istanbul. Đây là dự án của Tổng thống Recep Tayyip Erdogan, có chi phí lên tới gần 20 tỷ đô la Mỹ, bao gồm phần kênh đào có chi phí khoảng 13 tỷ đô la Mỹ và các công trình phụ trợ đã được ông ấp ủ từ năm 2009. Sau khi hoàn thành, Istanbul sẽ làm lô dài 45 km nối từ biển Đen đến Marmara, chạy song song với eo biển Bosphorus và cắt qua trung tâm thành phố Istanbul. Kênh đào sẽ rộng 360 m bề mặt, 275 m ở đáy và có độ sâu gần bằng kênh đào Suez là 21 m. Dự án kênh đào Istanbul cũng bao gồm việc xây dựng các cảng, đảo nhân tạo gắn liền với kênh đào và các khu dân cư dọc theo kênh. Con đường thủy này được dự đoán sẽ tạo ra một thành phố mới có sức chứa khoảng 500.000 người với một số cây cầu nối hai bên. Trong khi Tổng thống Erdogan đang vô cùng háo hức và đẩy nhanh việc xây dựng, thì các nhà khoa học và chính quyền Istanbul cùng với nhiều nhà phê bình trên khắp Thổ Nhĩ Kỳ cũng như thế giới lại cho rằng đây là một dự án điên rồ, tốn kém và không hiệu quả. Vậy kế hoạch kênh đảo Istanbul của Erdogan liệu có thực sự điên rồ? Erdogan không phải là người đầu tiên đề xuất về việc xây dựng kênh đào Istanbul. Ý tưởng này đã có từ nhiều thế kỷ trước. Vào những năm 1520, vua Ottoman là Sultan Süleyman đệ nhất đã lên ý định xây dựng một kênh đào ở Istanbul. Kiến trúc sư Mimar Sinan của ông được cho là người đã lập ra kế hoạch cho dự án. Tuy nhiên, dự án đã bị dừng lại mà không rõ lý do. Trong những thế kỷ tiếp theo, nhiều vị vua khác cũng cố gắng khởi động lại kế hoạch nhưng đều không thành công. Vào năm 1980 và năm 1990, một số chính trị gia Thổ Nhĩ Kỳ đã đưa đề xuất này trở lại các buổi họp nghị sự, nhưng cũng đều bị bác bỏ, vì đa số các ý kiến đều cho rằng đây là một kế hoạch không khả thi. Đến năm 2009, Erdogan bắt đầu nghiên cứu về công trình kênh đào Istanbul. Năm 2011, ông công bố dự án của mình với công chúng và khẳng định đây là một kế hoạch hoàn toàn khả thi, nó sẽ giúp Thổ Nhĩ Kỳ có một bước phát triển đột phá so với thế giới. Trong nhiều năm sau đó, trải qua các cuộc khảo sát về môi trường cũng như các tuyến kênh, dự án đã chính thức được chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ phê duyệt và cho phép xây dựng vào đầu năm nay. Kế hoạch kênh đào Istanbul dự kiến sẽ tốn gần 20 tỷ đô la Mỹ và mất khoảng 7 năm để hoàn thành. Tại sao bằng mọi giá Erdogan phải xây dựng kênh đào Istanbul? Thứ nhất, việc xây dựng kênh đào Istanbul sẽ giúp Thổ Nhĩ Kỳ bỏ qua được Công ước Montreux năm 1936. Công ước này cho phép Thổ Nhĩ Kỳ toàn quyền kiểm soát eo biển Bosphorus và Dardanelles cũng như bảo đảm tự do đi lại của tàu dân sự trong thời bình. Công ước cũng quy định việc hạn chế sự di chuyển của các tàu hải quân của các quốc gia không thuộc khu vực xung quanh Biển Đen. Nếu Thổ Nhĩ Kỳ xây dựng thành công kênh đào Istanbul, theo Tổng thống Erdogan, nó sẽ không liên quan gì đến eo biển Bosphorus và Công ước Montreux. Từ đây, đất nước này có toàn quyền quyết định về việc giao thương trên kênh đào nhân tạo. Thổ Nhĩ Kỳ được phép thu phí các tàu thuyền nếu như họ muốn lưu thông qua kênh Istanbul thay vì phải chờ đợi hàng giờ ở eo biển Bosphorus. Theo ước tính, con kênh này có thể tạo ra 8 tỷ đô la Mỹ doanh thu hàng năm. Thậm chí họ có thể cho phép các tàu hải quân nước ngoài được vào Biển Đen hoặc cho các tàu chiến gắn cờ NATO tiếp cận bờ biển Nga mà không sợ bị cản trở. Nhưng cũng chính vì thế mà dự án đang vấp phải sự phản đối của Nga, bởi nó sẽ tạo ra mối đe dọa cho sự an toàn hàng hải của quốc gia này. Thứ hai, giảm thiểu sự tắc nghẽn và rủi ro va chạm trên eo biển Bosphorus của Thổ Nhĩ Kỳ. Chắc hẳn mọi người đều biết, eo biển Bosphorus là tuyến đường thương mại vô cùng quan trọng của Thổ Nhĩ Kỳ, ngăn cách châu Âu và châu Á, nối Địa Trung Hải với Biển Đen và có khoảng 48.000 tàu đi qua eo biển mỗi năm. Số lượng tàu thuyền di chuyển qua eo biển này theo các chuyên gia ước tính cao gấp 4 lần kênh đảo Panama và gấp 3 lần kênh đảo Suez. Đây là nguyên nhân khiến Bosphorus trở thành một trong những con đường biển nhộn nhịp nhất thế giới và thường xuyên rơi vào tình trạng tắc nghẽn. Các con tàu nhiều khi phải xếp hàng nhiều ngày mới có thể đi qua được eo biển. Vì vậy, việc xây dựng kênh đảo Istanbul có lưu lượng 130 đến 160 tàu mỗi ngày chạy song song với eo biển Bosphorus được cho là vô cùng cần thiết. Các tàu sẽ có thêm một sự lựa chọn để lưu thông mà không cần phải xếp hàng chờ đợi ở Bosphorus. Bên cạnh đó, tuyến đường thủy mới sẽ giúp giảm thiểu rủi ro và hạn chế xảy ra va chạm giữa các tàu ở eo biển này. Khi mà trước đó, một tàu chở hàng dài 191 m mang cờ Liberia đã bị mắc cạn vào ngày 27 tháng 12 năm 2019, khiến eo biển phải tạm thời đóng cửa. Hay một đợt va chạm khác vào năm 2003
đã làm tràn 480 tấn dầu, gây ra tình trạng ô nhiễm ở mức báo động cho eo biển Bosphorus cũng như nguồn nước tại thành phố Istanbul và làm chết số lượng lớn các loài sinh vật biển. Tồi tệ nhất là vào năm 1979, một tàu chở dầu va chạm với một tàu chở hàng đã gây ra một vụ nổ lớn khiến 42 người thiệt mạng. Thứ ba, thúc đẩy phát triển kinh tế Thổ Nhĩ Kỳ. Tổng thống Erdogan nổi tiếng là người ưa thích các dự án xây dựng khổng lồ ở Istanbul, từ sân bay Istanbul trị giá gần 12 tỷ đô la Mỹ hay cây cầu 3 tỷ đô bắc qua eo biển Bosphorus với các trụ tháp cao hơn cả tháp Eiffel, tới những đường hầm đi dưới eo biển Bosphorus, tất cả đều được xây dựng từ đề xuất của Erdogan. Không thể phủ nhận, những công trình này đã góp một phần không nhỏ vào việc khẳng định vị trí của Thổ Nhĩ Kỳ trên thế giới cũng như tạo ra một thị trường đầu tư tiềm năng. Nhờ đó mà ngành du lịch của đất nước cũng phát triển mạnh mẽ hơn. Kế hoạch kênh đảo Istanbul, một dự án lớn hơn rất nhiều so với tất cả những dự án khổng lồ trên, cũng đang được đánh giá là một công trình tiềm năng để thu hút đầu tư nước ngoài và phát triển ngành dịch vụ của Thổ Nhĩ Kỳ. Xung quanh kênh sẽ là các khu dân cư và thương mại có sức chứa gần 500.000 người, cũng sẽ có một cảng container mới, nhiều bến du thuyền và vùng đất khai hoang dọc theo biển Marmara. Bên cạnh đó, kênh đào còn tích hợp với sân bay quốc tế Istanbul, nơi có nhà ga trong nhà lớn nhất thế giới. Một đường cao tốc mới cắt xuyên rừng trên bờ biển đen sẽ nối sân bay với kênh đào, đưa hàng hóa từ châu Âu sang phía Tây và châu Á sang phía Đông. Ngoài ra, dự án cũng giúp tạo ra khoảng 10.000 việc làm trong lĩnh vực xây dựng và dịch vụ. Đây được coi là một phần của sự bùng nổ cơ sở hạ tầng trên toàn quốc, nhằm thúc đẩy nền kinh tế Thổ Nhĩ Kỳ hướng tới chương trình Tầm nhìn 2023. Dù kế hoạch kênh đào Istanbul của Erdogan đã được phê duyệt và mang lại nhiều lợi ích cho Thổ Nhĩ Kỳ, nhưng nó vẫn vấp phải nhiều sự phản đối của các nhà khoa học và đặc biệt là chính quyền thành phố Istanbul. Để xây dựng kênh đảo Istanbul, người ta sẽ phải chặt bỏ 200.000 cây xanh, phá hủy 136 triệu mét vuông đất nông nghiệp và thành phố sẽ mất khoảng 33 triệu mét khối nước, do các hồ nước ngọt dọc theo tuyến đường của kênh đào sẽ bị tàn phá. Ngoài ra, một con đập 25 năm tuổi gần làng Salisbona sẽ bị phá bỏ. Đây là một phần của hệ sinh thái kết nối hai đầm phá tự nhiên với nhau, cung cấp gần 30% nguồn nước cho thành phố Istanbul. Kênh nhân tạo có thể làm giảm mực nước biển đen, đồng thời kéo nước ô nhiễm vào biển Marmara và sau đó là Địa Trung Hải, gây hại cho sinh vật biển ở cả hai. Nguy cơ động đất cũng gia tăng khi mà việc xây dựng con kênh có thể tác động tiêu cực đến các đường đứt gãy kiến tạo nằm sâu bên dưới lớp đất của Istanbul. Thị trưởng Imamoglu của Istanbul cho rằng việc xây dựng kênh đảo Istanbul sẽ là một cơn ác mộng đối với người dân của thành phố. Hàng nghìn người sẽ phải di cư, thành phố mà trước đây phủ đầy màu xanh của rừng sẽ bị thay thế bằng các tòa nhà và khu đô thị. Hơn thế nữa, chi phí xây dựng cho dự án là quá lớn. Điều này sẽ khiến người dân có nguy cơ phải đóng mức thuế cao hơn bình thường nếu như không có tàu thuyền đi qua. Chính vì vậy mà có đến 80% người dân ở Istanbul không đồng ý với dự án của Tổng thống. Họ cũng đã nhiều lần đệ đơn kiến nghị lên chính phủ nhưng đều không nhận lại được phản hồi thỏa đáng. Bên cạnh đó, một số chính trị gia phe đối lập cho rằng không có căn cứ để khẳng định việc các tàu hàng sẽ chịu bỏ phí để được đi qua kênh đảo Istanbul. Trong khi đó, ở eo biển Bosphorus, theo Công ước Montreux, họ có thể tự do đi lại mà không mất bất kỳ khoản phí nào. Hơn thế nữa, lưu lượng trên eo biển này đang dần được kiểm soát vì thương lái chuyển qua sử dụng tàu lớn để vận chuyển thay vì tàu nhỏ, giúp giảm đáng kể tình trạng ùn tắc. Tất cả những vấn đề trên đã khiến kế hoạch xây dựng hệ thống kênh đảo Istanbul của Tổng thống Erdogan gây ra rất nhiều tranh cãi. Còn các bạn nghĩ sao về kế hoạch này? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận nhé!